Xin chào các bạn, đôi khi ta đang đi dạo qua cánh đồng và vô tình thấy được một con diều khá đẹp mắt đang bay cao trên bầu trời như thế và cũng muốn tìm hiểu quá trình làm được một con diều sẽ như thế nào. Thì trong video này tôi sẽ giúp bạn hiểu về cách mà chúng tôi tạo ra một con diều rất thú vị như vậy. Ở đây tôi sẽ sử dụng cáp quang 2,5 ly với một nan đầu tiên có chiều dài 1m35 và nan thứ hai dài 58cm. Thêm một nan nữa dài 25cm và tất cả ba nan đã được tôi vẽ dấu ở giữa tâm. Bây giờ ta sẽ xếp dấu tâm của nan thứ hai vào dấu tâm ở nan đầu tiên, rồi nhỏ keo vào giữa hai nan để cố định theo chiều thẳng song song như vậy. Và tiếp tục xếp dấu tâm của nan thứ ba lên trên tâm của hai nan trước. Ta cũng sẽ nhỏ keo giúp ba nan này tạo thành một liên kết được xếp từ giữa tâm hướng ra bên ngoài như thế, và buộc thêm dây thành từng đoạn giúp cho thanh này được thật chắc chắn để có một thanh cánh, và tiếp tục làm một thanh nữa giống tương tự như vậy tạo thành hai thanh cánh cho diều. Tiếp theo tôi sẽ sử dụng một thanh tre dạng tròn với chiều dài 88cm và ở một đầu lớn hơn của thanh này có đường kính 7mm, rồi nhỏ dần về đầu còn lại 5mm để làm một thanh thẳng cho diều. Sau đó ta xếp điểm giữa tâm của một thanh cánh và một đầu lớn hơn ở thanh thẳng, rồi buộc cố định trông như vậy. Rồi từ điểm vừa buộc được đo xuống 45cm tại thanh cái và xếp điểm giữa tâm của thanh cánh thứ hai vào tới dấu vừa vẽ cố định tại đó, rồi khép đầu cánh ở phía ngoài vào nhau, dùng dây và keo buộc lại. Và tại vị trí nối nan thứ ba, như bạn đang được thấy, tôi sẽ buộc dây giằng qua giúp căn chỉnh hai bên nửa cánh được đều một kích thước như vậy. Đồng thời vẽ dấu ở giữa tâm bụng cánh tại thanh thẳng, dùng sợi dây 1 ly ta buộc vào bên ngoài của một đầu cánh, rồi đưa dây về tới dấu ở giữa cánh, vòng dây qua và kéo căng dây cho phía ngoài đầu cánh được cong hướng lên trên, cố định vị trí này lại sao cho khi nửa cánh cong sẽ dài 57cm, rồi đưa dây qua nửa cánh ở bên làm tương tự giống như vậy, và vị trí dây giao nhau ta cũng cần buộc lại giúp chúng không bị xê dịch. Sau đó tôi sẽ sử dụng một nan cáp 2,5 ly với chiều dài 70cm, rồi thêm một nan nữa dài 16cm, và hai nan này cũng đã được vẽ dấu ở giữa tâm. Tiếp theo ta sẽ xếp dấu tâm của hai nan vào nhau, nhỏ keo cố định và buộc thêm dây cho thật chắc chắn. Rồi quay trở lại với khung diều, tôi sẽ xoay khung qua mặt trước và xếp điểm giữa tâm của nan vừa làm được về đến gần phía cuối thanh thẳng, buộc lại ở đó, rồi tiếp tục làm theo cách mà bạn đang được thấy. Và đã hoàn thành được một khung diều. Việc cần làm tiếp theo là dán áo cho khung diều này với những chi tiết nhìn như thế. Để xong được một chiếc diều có phần đuôi giống như chim đại bàng. Cuối cùng buộc dây lèo vào cho diều, rồi mang đi thả săn sao. Tuyệt vời, diều đã bay lên trên cao một cách dễ dàng, nhưng trông nó có vẻ như đang nghiêng qua bên phải, nên chúng tôi cần hạ diều xuống, điều chỉnh lèo ngang qua bên phải một chút rồi mới thả lại. Ê, đưa diều đây coi. Tôi đưa diều cho bạn để bạn ấy mặc sức làm những gì bạn ấy thích với con diều mới này. Sau một thời gian tôi thấy bạn ấy có vẻ đã mệt, và nhìn lại thấy con diều vẫn đang bay ở tít trên cao. Như vậy chúng ta lại có thêm một dáng diều mới để thả vui chơi rất thú vị trong suốt mùa hè này.